Annyeong, chào mừng bạn đến với Epic Lore Studios. Nếu thích video này, nhớ đăng ký ủng hộ LS nhé. Cảm ơn vì đã đồng hành cùng LS. Ít ai biết rằng, vị Tây Vương mẫu lộng lẫy và khoan dung mà chúng ta biết ngày nay, trong những trang sử thi nguyên thủy nhất, từng là một nữ thần kinh hoàng, mang theo tai ương và sự chết chóc. Một người ban phát sự sống vĩnh cửu, nhưng khởi nguồn lại là kẻ gieo rắc tận thế. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Lore, nơi chúng ta cùng nhau vén màn những tấm màn bí ẩn nhất của lịch sử và thần thoại. Trong vô vàn vị thần của thần thoại Trung Hoa, có một thực thể quyền năng đến mức cái tên của bà đã trở thành biểu tượng tối thượng của sự bất tử. Sự thật nào nằm sau nghịch lý choáng váng này? Để vén màn bí ẩn này, chúng ta phải lùi về quá khứ xa xăm, trước khi đạo giáo định hình lại vũ trụ thần thánh. Lúc ấy, Tây Vương mẫu chưa ngự trị trên đỉnh Côn Luân tráng lệ. Bà ẩn mình trong những mô tả nguyên sơ, đáng sợ nhất của Sơn Hải Kinh, nơi bà lộ diện với hình hài quái dị, hàm răng sắc như hổ, chiếc đuôi dài như báo, mái tóc bù xù và tiếng gào thét vang vọng như dã thú. Đây là chân dung của một nữ thần nguyên thủy, gắn liền với những thế lực khắc nghiệt nhất của tự nhiên. Bà chính là nỗi kinh hoàng. Không chỉ là hiện thân của sự hoang dã, bà còn là người trưởng quản những tai ương ghê gớm nhất, dịch bệnh, sự tận diệt của vạn vật và cả ngũ hình những hình phạt khủng khiếp. Phương Tây, hướng mặt trời lặn, từ thuở hồng hoang đã được coi là lãnh địa tối cao của bà, nơi sự sống dần tàn lụi để nhường chỗ cho bóng đêm và cái chết vĩnh hằng. Đây không phải là vị thần từ bi của thiên đình, bà là một thế lực nguyên thủy, độc lập, với uy quyền tự thân, đòi hỏi sự tôn kính pha lẫn nỗi sợ hãi từ những người phàm, và là cội nguồn của các nghi lễ sa mần giáo cổ xưa nhất. Tuy nhiên, dòng chảy tín ngưỡng và thời gian đã kiến tạo một phép biến hóa kỳ diệu. Vượt thoát khỏi hình hài nguyên thủy đáng sợ của miền Tây hoang dã, Tây Vương mẫu vươn mình lên đỉnh Côn Luân cao ngất, trở thành nữ chủ nhân uy nghi của một vương quốc bất tử. Đây là trung tâm quyền lực sau khi hình tượng của bà được gắn kết với đạo giáo Uyên Thâm. Núi Côn Luân không chỉ là một ngọn núi hùng vĩ, mà là trục vũ trụ, nơi hội tụ mọi linh khí đất trời, là cầu nối vĩnh cửu giữa cõi phàm trần và chốn thần tiên. Tại thánh địa Côn Luân, bên cạnh hồ giao trì trong vắt như ngọc bích, Tây Vương mẫu ngự trị trong cung điện tráng lệ. Nơi đó, bà không chỉ cai quản chư tiên mà trong một số truyền thuyết, còn là các yêu quái giữ gìn trật tự. Trong vườn thượng uyển của bà, những cây đào tiên ngàn năm tuổi vươn mình, mỗi quả đào ẩn chứa bí mật vĩ đại, sự bất tử. Có loại 3.000 năm mới kết tinh hoa, loại 6.000 năm lại đơm hoa trĩu quả, và đặc biệt nhất là loại 9.000 năm chỉ một miếng cũng đủ khiến kẻ phàm trần thoát ly luân hồi, trở thành bất tử. Côn Luân là thánh địa nơi Tây Vương mẫu nắm giữ chìa khóa sinh mệnh vĩnh cửu, là chốn mà mọi vị tiên, mọi linh hồn đều ao ước được đặt chân đến, chiêm ngưỡng và cầu mong. Quyền năng của Tây Vương mẫu không chỉ giới hạn ở vai trò chủ nhân vườn đào tiên hay người canh giữ bí mật trường sinh. Bà chính là nữ thần tối cao, bậc lãnh đạo các nữ thần và tiên nữ trên khắp thiên giới, người nắm giữ tri thức uyên thâm về đạo và những huyền cơ của vũ trụ. Dấu ấn quyền năng nguyên thủy của bà vẫn vang vọng, khi bà có thể điều khiển cả thời tiết và giáng xuống những tai ương khủng khiếp. Tầm ảnh hưởng sâu rộng của Tây Vương mẫu hiển lộ rõ nét qua những mối giao thiệp với cả chốn tiên cảnh lẫn nhân gian. Minh chứng hùng hồn cho sự giao thoa quyền năng ấy là cuộc gặp gỡ giữa bà và vị thiên tử trần thế, Chu Mục Vương của nhà Chu. Vị vua nhân gian này đã vượt qua muôn trùng hiểm nguy, thực hiện cuộc viễn du vĩ đại đến đỉnh Côn Luân vời vợi, nơi Tây Vương mẫu ngự trị. Tại điện Ngọc Uy Nghi bên hồ giao trì trong ngần, Chu Mục Vương được nghênh đón với nghi lễ trọng thị bậc nhất, được chiêu đãi những món chân phẩm tuyệt mỹ và âm nhạc thanh thoát của tiên giới. Hơn thế, Tây Vương mẫu còn ban tặng ông lời tiên tri về một kiếp sống vô thường nếu kiên trì tu luyện theo chính đạo, một ân huệ dành cho kẻ hữu duyên với giác ngộ. Uy quyền của Tây Vương mẫu cũng gắn liền với những bi kịch định mệnh, khi định đoạt số phận trường sinh của vạn vật. Tiêu biểu là truyền thuyết về đại anh hùng hậu nghệ và thê tử Hằng Nga. Để tưởng thưởng công lao bắn dụng 9 mặt trời, cứu vớt nhân gian khỏi kiếp nạn hỏa thiêu, Tây Vương mẫu đã ban cho hậu nghệ viên linh dược trường sinh quý giá. Nhưng nỗi tham lam vô độ của Hằng Nga đã khiến nàng lén trộm uống linh dược, từ đó phi thăng lên cung trăng, vĩnh viễn chia lìa khỏi phu quân. Đây không chỉ là lời cảnh tỉnh về cái giá của bất tử không chính đáng, mà còn là lời khẳng định đanh thép về vị thế tối cao của Tây Vương mẫu trong việc nắm giữ chìa khóa sinh tử, là người định đoạt sự vĩnh hằng cho cả chư thần và phàm nhân. Nhưng có lẽ, đỉnh cao nhất của quyền năng và sự uyên thâm của bà lại hiển lộ rạng ngời qua sự kiện vang danh thiên cổ, Hội Đào Tiên, hay còn được tôn xưng là Pentahui. Đây không đơn thuần là một yến tiệc trần tục, đây là một đại sự kiện mang tầm vóc vũ trụ, chỉ diễn ra mỗi 1000 năm một lần, quy tụ chư thần và tiên nhân tối cao từ khắp cửu trùng thiên đình đến tham dự.
một kỳ hội mà cả trời đất đều hướng vọng, nơi định đoạt vận mệnh trường sinh của vô vàn thực thể thánh thần. Giữa chốn bồng lai tiên cảnh ấy, Tây Vương Mẫu đích thân chủ trì, ban thưởng những quả đào trường sinh quý giá, những bảo vật được vun trồng qua hàng vạn niên, biểu tượng vĩnh cửu của sự bất tử và công đức tu luyện đã đạt thành. Từ Ngọc Hoàng Đại Đế uy nghiêm, Phật tổ Như Lai Minh Triết, cho đến Bát Tiên lừng lẫy và vô số các vị thần khác, tất thảy đều tề tựu trang trọng tại cung giao trì tráng lệ. Không gian bao la tràn ngập hương thơm ngát của ngàn hoa tiên, âm nhạc thanh tao vang vọng từ những bản tấu của nhạc khí thiên đình, cùng với những vũ điệu uyển chuyển, mềm mại như lụa là, tạo nên một cảnh tượng hùng tráng, vượt xa mọi tưởng tượng và cảm nhận của thế nhân. Hội đào tiên lừng lẫy ấy đã khẳng định một cách vững chắc vị thế tối thượng của Tây Vương Mẫu, người ban phát và duy trì trật tự bất tử của thiên giới. Quyền năng của bà phủ khắp mọi ngóc ngách của vũ trụ. Ngay cả sự náo động kinh thiên động địa do Tề Thiên Đại Thánh gây ra, khi lẻn vào đánh cắp những quả đào tiên quý giá, cũng chỉ càng làm nổi bật giá trị vô song của báu vật thiêng liêng ấy, và đặc biệt là uy quyền tuyệt đối của chính chủ nhân hội đào tiên, vị nữ thần trưởng quản sinh mệnh vĩnh hằng. Đi sâu vào triết lý của đạo giáo, Tây Vương Mẫu không hiển hiện như một thực thể đơn lẻ, mà là một trụ cột không thể thiếu, một nửa hoàn hảo kiến tạo nên sự cân bằng vĩnh cửu của vũ trụ. Bà là hiện thân tối thượng của nguyên lý âm huyền diệu tĩnh lặng mà vô cùng thâm sâu, nhu hòa mà ẩn chứa uy lực phi thường, là người trưởng quản mọi nữ thần và linh hồn phái nữ trên con đường tầm cầu bất tử. Đối diện với bà, từ phương Đông hùng vĩ, vươn lên Đông Vương Công, hay còn được tôn kính gọi là Đông Hoa Đế Quân. Ông là hóa thân rực rỡ của nguyên lý dương năng động như ánh bình minh, mạnh mẽ như cuồng phong, là đấng cai quản mọi nam thần và linh hồn phái nam trên hành trình tu luyện đạo. Hai vị thần thánh này, Tây Vương Mẫu và Đông Vương Công, không kết nối bởi phu thê nghĩa vụ trần thế, mà bởi một mối tương liên vũ trụ vô cùng thâm diệu. Họ là hai cực điểm song hành, đối lập mà không xung khắc, hòa quyện mà không hòa tan, tạo nên thế cân bằng tuyệt đối, là nền tảng khởi nguyên cho sự sinh thành và vận hành hài hòa của vạn vật trong vô tận cõi. Chính sự tồn tại và liên kết bất khả phân ly của Tây Vương Mẫu và Đông Vương Công đã định hình nên triết lý âm dương huyền diệu, minh chứng rằng mọi tạo hóa đều được dệt nên từ những lực lượng đối trọng, bổ trợ và dung hòa lẫn nhau. Họ không đơn thuần là những vị thần giám hộ, mà còn là những biểu tượng sống động của trật tự vũ trụ, là kim chỉ nam cho mọi trường phái tu luyện, dẫn lối cho hành trình giác ngộ và thăng hoa tinh thần của người tìm đạo. Từ hình hài nguyên thủy khắc nghiệt, gieo rắc tai ương và nỗi khiếp sợ, Tây Vương Mẫu đã trải qua một cuộc lột xác kỳ vĩ trong tâm thức tín ngưỡng của nhân gian. Bà vươn mình, trở thành biểu tượng bất diệt của sinh mệnh trường tồn, của phúc lộc viên mãn và niềm hạnh phúc vô bờ, một hình ảnh được bao thế hệ người đời thành kính ngưỡng vọng và khao khát đạt tới. Trong đạo giáo huyền diệu, vị thế của bà được tôn vinh tột bậc, xếp vào hàng tứ ngự, ngang hàng với những đấng chí tôn cai quản vũ trụ. Tiếng vọng uy linh của Tây Vương Mẫu thấm sâu vào mọi thớ thịt của văn hóa Hoa Hạ, hiện diện trong những áng văn chương diễm lệ, những bức họa tuyệt mỹ, những khúc ca dân gian sâu lắng và phong tục cổ truyền. Mỗi nét bút, mỗi lời kể, mỗi hình tượng về bà đều gửi gắm khát vọng sâu thẳm của nhân loại về một cuộc sống không giới hạn, về sự hòa điệu cùng vạn vật và vũ trụ bao la. Di sản trường tồn của Tây Vương Mẫu không chỉ dừng lại ở những truyền thuyết được lưu truyền qua ngàn năm. Bà là một biểu tượng vĩnh cửu của quyền năng nữ giới, về năng lực siêu việt vượt thoát khỏi vòng sinh tử hữu hạn, và về một cõi giới nơi trật tự thiêng liêng cùng sự vĩnh hằng có thể được viên mãn qua con đường giác ngộ và tu luyện tâm linh. Tây Vương Mẫu, vị nữ thần mang trong mình vô vàn gương mặt, từ hình hài quái dị của một thực thể nguyên thủy gieo rắc tai ương, cho đến vẻ uy nghi rạng rỡ của nữ chủ nhân đỉnh Côn Luân, người ban phát sự bất tử. Bà không chỉ là một nhân vật đơn thuần trong thần thoại, mà là hiện thân sống động của sự biến đổi kỳ diệu, của quyền năng vượt lên mọi giới hạn của cõi phàm. Di sản của Tây Vương Mẫu, uyên thâm và sâu sắc, là lời khẳng định rằng ngay cả những định nghĩa cơ bản nhất về sinh tử, về khởi nguồn và kết thúc, cũng có thể được định hình lại bởi ý chí siêu việt và đức tin mãnh liệt. Vị nữ thần này vẫn ngự trị trên đỉnh Côn Luân huyền thoại, uy nghiêm canh giữ bí mật của sự vĩnh cửu, vĩnh viễn là một trong những biểu tượng quyền lực và hấp dẫn khôn cùng của sử thi phương Đông. Sức mạnh vô song và tầm vóc bất hủ của Tây Vương Mẫu sẽ còn vang vọng mãi trong dòng chảy bất tận của thời gian. Các bạn nghĩ sao về vị nữ thần bí ẩn và đầy quyền uy này? Khía cạnh nào của bà đã để lại ấn tượng sâu sắc nhất trong tâm trí các bạn? Hãy chia sẻ những suy tư của mình ở phần bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn nút thích, chia sẻ video này và đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ hành trình khám phá sử thi nào tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.